Hi, xin chào các bạn. Chúng mình là Cây Top TV. Gần đây ở Việt Nam có rất nhiều các bạn học sinh muốn đi du học Hàn Quốc. Chúng mình làm những video này mong muốn đem đến cho các bạn những thông tin bổ ích về đất nước Hàn cũng như du học Hàn Quốc. Hy vọng là những video của chúng mình sẽ giúp ích một phần nào đó cho các bạn trên con đường chinh phục ước mơ du học. Chúng mình cùng bắt đầu nhé! Hôm nay chúng mình sẽ cùng nhau tìm hiểu sự khác nhau giữa văn hóa Việt Nam và văn hóa Hàn Quốc nhé. Vì hai đất nước đều là đất nước phương Đông, chịu sự ảnh hưởng của văn hóa Nho giáo và văn hóa Trung Quốc ngày xưa, nên có rất nhiều điểm tương đồng trong văn hóa với nhau. Tuy nhiên, sự thật là cũng có nhiều điểm khác nhau giữa hai nền văn hóa. Và hiện nay các bạn sinh viên Việt Nam tới Hàn Quốc du học rất nhiều. Nếu như các bạn biết được sự khác nhau về văn hóa đó trước khi đi du học thì các bạn có thể tránh được một số phần nào những lỗi sai khi ở Hàn Quốc. Nào, chúng mình cùng bắt đầu nhé! Thứ nhất là về văn hóa ăn uống. Ở Việt Nam, trong bữa ăn, việc nói chuyện nhiều với đối phương là chuyện hết sức bình thường, vì họ suy nghĩ rằng thời gian bữa ăn trong một ngày là quan trọng nhất nên họ muốn trải qua một cách thoải mái và vui vẻ. Tuy nhiên, đối với người Hàn Quốc, nếu như trò chuyện nhiều trong khi ăn thì nước bọt sẽ bị bắn vào thức ăn hoặc sẽ gây ảnh hưởng đến bữa ăn, nên họ nghĩ đây là hành động thiếu lịch sự. Và vì vậy thì người Hàn Quốc khi ăn chỉ tập trung vào đồ ăn và chỉ nói những chuyện thật sự quan trọng. Thêm nữa, Hàn Quốc nghĩ rằng việc cầm bát lên và ăn là không lịch sự, nhưng người Việt Nam lại cho rằng việc cầm bát lên và ăn đồ ăn là chuyện bình thường, không hề có vấn đề gì. Thứ hai là văn hóa buổi sáng. Ở Việt Nam là một đất nước khí hậu nóng, thành phố Hồ Chí Minh với mùa hè quanh năm, vì vậy dường như văn hóa buổi sáng đã hình thành một cách tự nhiên. Tại Việt Nam, nhiệt độ ban ngày tối đa có thể lên tới 40 độ C, vì vậy so với Hàn Quốc, buổi sáng bắt đầu sớm hơn. Có rất nhiều gia đình bắt đầu ngày mới từ 4 giờ sáng đến 6 giờ sáng. Còn ở Hàn Quốc thường bắt đầu một ngày từ 8 giờ đến 9 giờ sáng. Ở Việt Nam hầu hết các trường bắt đầu học vào lúc 7 giờ. Tuy nhiên hầu hết các trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông và đại học ở Hàn Quốc thì bắt đầu tiết học vào lúc 9 giờ sáng. Thứ ba là về thời gian hẹn. Những người ở Việt Nam nghĩ rằng việc đến muộn 30 phút hoặc 1 giờ không phải là vấn đề. Lý do là họ suy nghĩ rằng vì có lý do nên mới đến muộn. Hơn nữa, phần lớn đối phương cũng có thể hiểu được. Tuy nhiên, người Hàn Quốc nghĩ rằng cho dù đến muộn dù chỉ 1 phút thì cũng không có phép lịch sự. Vì vậy, hầu hết người Hàn Quốc nghĩ rằng họ đến sớm hơn khoảng 10 phút so với giờ hẹn và chờ đợi người kia. Mình nghĩ rằng văn hóa này là điều người Việt Nam chúng ta nên học hỏi. Thứ tư là văn hóa đi xe máy. Hầu hết người dân Việt Nam sử dụng xe máy cho các mục đích như đi làm, đi học, di chuyển đến địa điểm hẹn. Xe máy là phương tiện giao thông cần thiết. Tuy nhiên ở Hàn Quốc, xe máy thường được sử dụng cho các mục đích như là chuyển phát nhanh hàng hóa hay khi giao đồ ăn từ các nhà hàng. Thỉnh thoảng khi đi mua đồ từ chợ thì cũng hay sử dụng xe máy. Phương tiện giao thông chủ yếu của người Hàn Quốc là xe buýt, tàu điện ngầm, xe ô tô và họ cũng sử dụng rất nhiều xe đạp nếu như đi khoảng cách ngắn. So với Việt Nam thì phương tiện giao thông công cộng ở Hàn Quốc phát triển nhiều hơn như xe buýt, tàu điện ngầm, taxi, vân vân. Mình cũng mong rằng là các phương tiện giao thông đại chúng ở Việt Nam cũng phát triển nhanh chóng như Hàn Quốc để mọi người có thể sử dụng một cách thuận tiện hơn. Thứ năm là văn hóa chào hỏi. Ở Việt Nam khi nói chuyện hay chào hỏi những người lớn tuổi thì hay khoanh tay với ý nghĩa là tôn trọng. Tuy nhiên tại Hàn Quốc, việc này được coi là không lễ nghĩa hoặc được xem là có thái độ kênh kiệu ngạo mạn. Khi một người dưới chào một người địa vị cao hơn thì mình sẽ phải cúi đầu chào, dù tay phải đưa về phía trước nhưng người ta nghĩ rằng đó là biểu hiện của sự tôn trọng đối phương. Thứ sáu là văn hóa Pali Pali. Từ này có nghĩa là nhanh nhanh. Người Việt Nam cho dù là làm việc gì thì cũng là một cách chậm rãi để đảm bảo mọi thứ đều rõ ràng và chính xác. Tuy nhiên thì tính cách của người Hàn Quốc rất nhanh. Trong tất cả các tình huống họ đều muốn làm điều đó một cách nhanh chóng. Khi họ gọi đồ ăn trong nhà hàng, khi mua và thanh toán hàng hóa ở siêu thị, khi giao việc cho các nhân viên ở công ty và đợi chờ kết quả, khi bạn chờ xe buýt hoặc tàu điện ngầm, có rất nhiều tình huống họ muốn làm một cách nhanh chóng. Lý do là vì họ muốn làm việc nhiều hơn và quý trọng thời gian rảnh rỗi để làm việc. Ngoài ra, từ ngày xưa Hàn Quốc rất lạnh vào mùa đông nên phải tiết kiệm tiền bằng cách kiếm tiền nhanh chóng vào mùa xuân, mùa hè và mùa thu. Người ta nói rằng văn hóa này được tạo ra bởi vì nó mang ý nghĩa là không chết đói vào mùa đông. Thứ bảy là văn hóa ngủ trưa. Ở Việt Nam có thể thấy ở nơi làm việc, trường học hay là trên xe máy đều có thể ngủ hoặc có thể mắc võng giữa hai cây để nghỉ trưa.
hoặc có thể thấy thói quen phổ biến là trải một tấm đệm ở trên sàn văn phòng và nghỉ trưa một giấc ngắn. Nhưng ở Hàn Quốc không có văn hóa ngủ trưa. Mình nghĩ rằng đó là một văn hóa tốt, chỉ cần chợp mắt một giấc ngắn cũng có tác dụng tốt cho sức khỏe và thể chất. Thứ 8 là văn hóa tan làm. Ở Việt Nam, mọi người nghĩ rằng việc tan làm đúng thời gian là việc đương nhiên. Việc tan làm là điều tự nhiên nếu công việc của mình kết thúc, ngay cả khi sếp vẫn đang làm việc và làm việc muộn. Tuy nhiên, tại Hàn Quốc, không dễ để rời khỏi văn phòng nếu như ai đó hoặc cấp trên của bạn chưa kết thúc công việc. Gần đây thì ở Hàn Quốc cũng dần dần hình thành văn hóa làm đúng giờ. Thứ 9 là văn hóa ăn vặt. Những nhân viên ở công ty Việt Nam thường ăn vặt rất nhiều, đặc biệt là nhân viên nữ. Họ thích ăn những loại đồ ăn vặt như bánh kẹo, bánh mì hoặc hoa quả. Tuy nhiên, ở Hàn Quốc, thời gian ăn vặt ở trong giờ làm việc tại công ty hầu như không thấy xuất hiện. Việc ăn vặt ở trong giờ làm việc được cho rằng là không tập trung trong công việc. Có nhiều trường hợp bạn có thể sẽ để lại ấn tượng xấu nếu như bạn bị sếp hoặc những người trên bắt gặp. So với công ty Hàn Quốc thì công ty ở Việt Nam có vẻ thoải mái và vui vẻ hơn. Thứ 10 là văn hóa mì gói. Ở Việt Nam, cách nấu mì là đun sôi nước, sau đó thêm mì vào súp, tắt bếp ngay và ăn ngay. Nhưng ở Hàn Quốc, phương pháp nấu mì là cho mì và súp vào nước sôi và đun trong vòng 3 đến 4 phút sau đó mới ăn được. Ở Việt Nam thích việc nấu mì chín tới rồi ăn, còn người Hàn thì lại thích ăn sợi mì nấu chín hơn và sợi mì Hàn Quốc có vẻ dày hơn một chút. Người Hàn Quốc thì rất thích ăn mì cay. Và ở Việt Nam nếu bạn gọi đồ ăn kèm như các món cà, rau, nộm sẽ phải trả thêm tiền món đó. Còn ở Hàn Quốc chỉ cần trả món ăn chính có trong menu. Còn các đồ ăn kèm khoảng 10 món như các loại kim chi, dưa chuột, cá khô, lạc thì sẽ miễn phí. Dù cho bạn muốn ăn thêm bao nhiêu cũng không phải trả thêm tiền. Ở Hàn Quốc vào mùa hè, những món ăn lạnh rất phổ biến như phở lạnh, nước canh đậu, mì lạnh, patbingsu, đá bào. Lý do là ngày xưa không có tủ lạnh, đá được bảo quản trong các hang động Seokbingo cho đến mùa hè để sử dụng. Ngoài những gì chúng mình đã chia sẻ với nhau ở trên đến bây giờ, có rất nhiều sự khác biệt về văn hóa giữa Hàn Quốc và Việt Nam. Nội dung này chỉ mang một phần ý kiến chủ quan của cá nhân mình thôi nhé. Các bạn có thể tham khảo thêm. Và khi người Hàn Quốc sống ở Việt Nam thì họ sẽ phải theo văn hóa của Việt Nam. Mình nghĩ rằng sinh viên Việt Nam của chúng ta nếu muốn học tập tại Hàn Quốc thì nên theo văn hóa của họ. Trên đây mình đã cho các bạn biết về sự khác biệt giữa văn hóa Hàn Quốc và Việt Nam. Những nội dung mình vừa nêu ở trên là trải nghiệm của cá nhân mình, và trong số những người Hàn Quốc mình biết thì họ đều có cảm nhận là như vậy. Nếu có những nội dung nào cần bổ sung hoặc có nội dung nào mình viết chưa đúng thì nhớ cho mình biết nhé. Mình sẽ rất cảm ơn. Lần sau mình sẽ trở lại với nhiều thông tin thú vị hơn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.